Mẹ tôi sợ tôi ép bà phá thai, nên mỗi ngày đều dùng băng gạc quấn chặt bụng, giấu nhẹm chuyện mang thai. Kết quả là đứa em trai sinh ra đã bị liệt hai chân. Vì thế, mẹ tôi căm ghét tôi đến tận xương tủy. Bà đi khắp nơi nói rằng đứa em trai là con riêng của tôi. Tôi bị bức ép đến mức nhảy từ tầng cao xuống, chết trong oán hận. Sau khi được tái sinh, tôi quyết định sớm vạch trần chuyện mẹ mang thai. Lúc này đang là buổi họp gia đình. Tất cả người thân đều có mặt. Tôi lấy ra que thử thai đã chuẩn bị trước, đi tới ôm lấy mẹ. Chúc mừng mẹ nhé, con sắp có em trai rồi phải không? Mẹ lập tức hoảng loạn, con nói bậy gì vậy? Que thử thai này con lấy ở đâu? Không phải con tự làm bậy bên ngoài rồi? Muốn đổ oan cho mẹ đấy chứ? Lời này thu hút sự chú ý của các họ hàng. Tất cả đều nhìn sang, tôi giả vờ thất vọng. Que thử thai này con nhặt được trên bàn rửa tay trong nhà vệ sinh. Con tưởng mẹ mang thai chứ? Mẹ đừng oan uổng con. Nói xong, tôi thêm 2 món ăn vào thực đơn. Trong đó có một món mà phụ nữ mang thai không thể ăn đến rau mã đề. Khi món rau mã đề xào được bưng lên, tất cả mọi người đều đồng loạt nhìn về phía mẹ tôi. Bố tôi cũng gắp món đó cho bà. Vợ à, em không phải thích ăn lành mạnh. Thích ăn rau dại sao? Anh giúp em thêm một ít. Gần đây dạ dày em lạnh. Bác sĩ nói em không nên ăn rau dại. Rất nhanh sau đó, món cà sống cũng được bưng lên. Tôi trực tiếp đặt nó trước mặt bà. Mẹ tôi ngửi thấy mùi liền buồn nôn, quay người chạy vào nhà vệ sinh. Khi bà trở lại, tất cả mọi người đều hiểu rằng bà đang mang thai. Bố tôi già rồi mới có con, tự nhiên rất vui vẻ. Vợ à, em mang thai bao lâu rồi? Sao còn giấu cả nhà? Mẹ tôi vội vàng lắc đầu, em cũng không nhớ rõ nữa. Để mai em hỏi bác sĩ. Nghe xong, tôi bật cười. Bà chắc chắn sẽ không thừa nhận, bởi vì đứa trẻ này vốn không phải con của bố tôi. Lúc này, các họ hàng cũng bắt đầu xúm lại. Cô cả lên tiếng trước. Ôi trời ơi, cũng tại cô cả. Vừa rồi bọn trẻ đã đoán ra rồi. Cô vẫn không chịu thừa nhận. Có phải cô sợ người khác hại cô không? Cô hai cũng tỏ ra bất mãn. Que thử thai kia rõ ràng là của cô. Cô hẳn là đã biết mình mang thai từ lâu rồi, nhưng cố tình giấu tất cả mọi người. Mấy cô chú đều thèm khát cổ phần của bố tôi, cầu mong bố tôi tuyệt tự tuyệt tôn, để chia thêm cổ phần cho con cái của họ. Mẹ tôi vội vàng giải thích, tôi sợ nói sớm quá sẽ không còn gì bất ngờ. Nói xong, bà lại nắm chặt tay tôi. Xịt, mẹ xin lỗi con, vừa rồi mẹ không dám nghi ngờ con. Mẹ xin lỗi con. Không sao đâu mẹ, con thật sự rất vui cho mẹ. Nếu lần này mẹ sinh được một em trai, thì tài sản trăm tỷ của bố sẽ có người kế thừa. Bố tôi cũng mặt mày hớn hở. Dù sao đây cũng là bằng chứng cho thấy ông vẫn còn sung sức ở tuổi già. Thế là bữa cơm này kết thúc trong những lời bóng gió của mấy cô chú. Tuy nhiên, khi về nhà, bố tôi đột nhiên thay đổi sắc mặt. Tây Tây, con lên phòng trước đi, bố có chuyện muốn nói với mẹ con. Tôi ngoan ngoãn lên lầu, rồi bật camera giám sát trong thư phòng của bố. Hóa ra, từ lâu tôi đã lén lắt đặt một camera giấu kín, chỉ để chờ khoảnh khắc này. Chỉ thấy bố tôi tức giận chất vấn mẹ. Đứa bé trong bụng mẹ đã được bao nhiêu tuần rồi? Đã đi khám bác sĩ chưa? 3 tuần dưới rồi. Nghe xong, bố tôi cười. Đúng rồi. Lần kiểm tra thai sau bố sẽ đi cùng mẹ. Nếu lần này là con trai, thì không còn gì tốt hơn. Mẹ tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm, nhưng vẫn tỏ ra căng thẳng. Thực ra, bố tôi là một người đa nghi. Điều này có lẽ chính là sự thật ẩn giấu mà ông che giấu suốt kiếp trước. Vì vậy, kiếp trước của tôi chẳng qua chỉ là bàn đạp cho đứa con riêng của ông. Dù sao nếu tôi không chết, thì đứa con riêng tàn tật của ông làm sao có thể kế thừa cổ phần của bố tôi. Mãi đến khi bố tôi đi công tác, mẹ mới quyết định đi khám thai. Nhưng làm sao tôi có thể bỏ lỡ cơ hội tốt như thế này? Tôi chủ động xin bố. Việc ở Hạ Môn con sẽ thay bố đi. Mẹ hôm nay đi khám thai, bố hãy ở bên mẹ nhiều hơn nhé. Mẹ tôi vội vàng từ chối. Không cần đâu, chính tôi cũng có thể tự đi. Bố à, mẹ là sản phụ lớn tuổi, bố nên dành thời gian cho mẹ và em trai là điều đương nhiên. Đây cũng là một phần của giáo dục thai nhi. Bố tôi cũng đồng ý. Vậy con thay bố đi Hạ Môn một chuyến. Chú Trương chắc con cũng quen. Khi ra khỏi cửa, mẹ tôi lại đề nghị đến bệnh viện tư nhân của bạn mẹ để khám thai, nhưng bị bố tôi từ chối. Càng lo lắng, bố càng cảm thấy có gì đó không đúng. Vì vậy, bố tôi sợ rằng bạn của mẹ sẽ giở trò. Ông kiên quyết đưa mẹ đến bệnh viện công để kiểm tra. Thậm chí khi siêu âm, bố cũng để 2 người giúp việc đi theo cùng.
để tránh mẹ tôi hối lộ bác sĩ. Rất nhanh sau đó, họ đã nhận được báo cáo kiểm tra thai. Thai nhi đã được 5 tuần 3 ngày. Bố tôi lập tức biến sắc. Những ngày đó tôi không hề chạm vào cô. Lúc đó tôi đang ở Anh để đàm phán làm ăn. Đứa bé trong bụng cô là của ai? Mẹ tôi tiếp tục chối bay. Có lẽ tôi nhớ nhầm rồi. Có thể có một hôm anh say rượu. Tôi đỡ anh về phòng. Rồi chúng ta đã xảy ra quan hệ. Vợ chồng già rồi nên tôi không nhắc đến. Anh chắc cũng không nhớ đâu. Trong phòng khách nhà mình có camera giám sát. Anh có thể kiểm tra xem. Hôm đó tôi có đỡ anh hay không? Bây giờ thừa nhận thì chỉ còn con đường ly hôn. Còn bà ấy thì không muốn từ bỏ cuộc sống giàu sang. Bố tôi suy nghĩ một lúc. Lại lần nữa do dự. Có thật vậy không? Ông nhớ rằng những ngày đó đúng là đã say rượu. Khi tỉnh dậy, mẹ tôi cũng nằm bên cạnh ông. Mẹ tôi nhân cơ hội bật khóc. Tất nhiên là như vậy rồi. Chúng ta là vợ chồng già rồi. Anh còn nghi ngờ tôi sao? Già rồi mà có con trai chẳng phải tốt sao? Sao anh lại đa nghi với tôi như vậy? Bố tôi thấy bà khóc đáng thương. Liền mềm lòng ngay tại chỗ. Ông tiến lại an ủi mẹ tôi. Em hãy chăm sóc thai kỳ thật tốt nếu thật sự là con trai. Sau này toàn bộ gia sản của anh đều thuộc về nó. Nói xong, ông lấy cớ bận việc. Quay người bỏ đi. Nhưng tôi nghĩ sự nghi ngờ của ông sẽ không dễ dàng tan biến như vậy đâu. Thế là sáng hôm sau, tôi gọi điện, đề nghị bố thuê thám tử tư theo dõi mẹ. Ông không từ chối. Tìm người xong con trả tiền. Nhớ đừng để mẹ con phát hiện. Bố yên tâm, con sẽ không để lộ. Con sẽ không để đứa con hoang ngoài kia động vào tài sản gia đình. Trước khi đó thực sự là em trai con cũng chấp nhận. Lời này khiến bố tôi cảm thấy rất thoải mái. Ông trực tiếp chuyển cho tôi 5 triệu. Sau đó, tôi đồng thời thuê 2 thám tử tư. Một người điều tra bố, một người điều tra mẹ. Đúng vậy, tôi cảm thấy bố cũng có vấn đề. Kiếp trước, khi tôi bị hại chết, ông không hề nói một lời. Rõ ràng, tôi sống cũng cản đường ông. Nghĩ đến đây, tâm trạng tôi trở nên nặng nề. Nếu cả hai đều có vấn đề, thì tôi thành bánh quy kẹp rồi. Theo thông tin từ thám tử, mẹ tôi đã đến một khu biệt thự cao cấp. Người mà bà ngoại tình là một chàng trai trẻ khoảng 20 tuổi, vừa hát vừa nhảy. Hiện tại anh ta vẫn chưa có danh tiếng gì và buổi biểu diễn duy nhất của anh ta chính là do mẹ tôi tài trợ, do họ kéo rèm cửa. Nên thám tử chỉ chụp được cảnh mẹ tôi bước ra khỏi biệt thự. Nhưng hình ảnh được chụp rất rõ ràng. Có thể thấy trên cổ mẹ tôi có dấu hôn. Hơn nữa chiếc nhẫn đá sapphire xanh trên tay bà cũng biến mất. Nửa giờ sau, chàng trai trẻ cũng bước ra khỏi biệt thự. Anh ta trực tiếp đến tiệm cầm đồ. Và món đồ anh ta cầm chính là chiếc nhẫn đá sapphire của mẹ tôi. Tôi ngay lập tức gửi thông tin này cho bố. Sau khi nhận được tin nhắn, bố không nói một lời, trực tiếp cúp máy. Mãi đến 20 tiếng sau, ông mới gọi lại. Việc này con làm rất tốt. Đừng để lộ cho truyền thông. Phần còn lại để bố xử lý. Tôi lập tức đồng ý. Rồi giả vờ như chưa có chuyện gì xảy ra. Tiếp tục quay về học tập. Dù sao tôi cũng phải tốt nghiệp đại học với thành tích xuất sắc, mới có thể nhận được sự công nhận của bố và tiếp quản công ty. Đến tối, mẹ tôi trở về với đầy tay túi mua sắm lớn nhỏ. Bà nhìn tôi với vẻ lạnh lùng. Cô đang nhìn gì? Là đang nhìn tôi chưa chết à? Kể từ khi tôi vạch trần chuyện bà mang thai, hai chúng tôi đã hoàn toàn trở mặt. Bà trách tôi phản bội. Còn tôi thì mong bà sớm gặp báo ứng. Không có gì, chỉ là thấy bụng của mẹ dường như to hơn rồi. Mẹ tôi lập tức tỏ ra tự hào. Đương nhiên rồi. Con trai của tôi chắc chắn sẽ khỏe mạnh. Sau này tất cả mọi thứ trong nhà đều thuộc về em trai cô. Cô đừng mơ tưởng tới. Vậy chúc mẹ sớm sinh được em trai. Thực ra, tôi cũng hy vọng bà có thể sinh đứa bé này bình an. Dù sao nếu tôi nhớ không nhầm, kiếp trước, đứa em trai này trông rất giống chàng ca sĩ trẻ kia. Sau đó, tôi trở về ký túc xá sinh viên, sống thoải mái vài ngày. Dù sao sắp tới nhà sẽ nổ ra tranh cãi. Tôi không muốn bị kẹt ở giữa mà chịu khổ. Khi tôi trở về nhà, phát hiện mọi thứ trong thư phòng đều bị đập phá. Trận chiến này thật sự rất dữ dội. Tôi hỏi người giúp việc. Hai người họ đâu rồi? Sáng sớm hôm nay, ông chủ đã đưa bà chủ đi bệnh viện. Nghe nói là để làm xét nghiệm nước ối. Tôi hơi ngạc nhiên. Mẹ tôi cũng chịu làm à? Bà ấy không chịu cũng không được. Là ông chủ sai vệ sĩ ép bà ấy đi. Lúc ra khỏi cửa, trên người bà ấy đầy máu. Tay ông chủ cũng bị thương. Nghe kể lại thì cảnh tượng đó thật đáng sợ. Tôi vội vàng về phòng thu dọn ít quần áo.
nói với người giúp việc rằng tôi định tiếp tục ở ký túc xá. Tuy nhiên, vài giờ sau, tôi nhận được cuộc gọi từ mẹ. Bà khóc lóc thảm thiết. Đồ chết tiệt. Giờ cô hài lòng rồi chứ? Bố cô đòi ly dị mẹ. Chắc chắn là cô đứng sau giật dây rồi. Ban đầu ông ấy đã tin mẹ rồi. Đều tại cô cả, đồ bất hiếu. Kết quả xét nghiệm S đã ra chưa? Là của chàng ca sĩ trẻ kia hay của bố tôi? Mẹ tôi lập tức cứng họng. Quả nhiên bà biết. Bà là mẹ đẻ của tôi, nhưng lại không báo trước cho tôi. Tôi thật sự nuôi cô lớn để làm gì chứ? Nghe xong, tôi cười lạnh. Có phải tôi bảo bà ngoại tình đâu. Nếu không phải bà tham lam, thì cũng chẳng bị phát hiện. Thôi, còn cúp máy đây. Nói xong, tôi trực tiếp cúp điện thoại. Tuy nhiên, đến chiều, bố tôi lại tìm đến tôi. Ông đưa cho tôi một bản thỏa thuận. Ký đi, con sẽ mãi là con gái cưng của bố. Tôi cầm lên, xem thử, hóa ra là thỏa thuận từ bỏ quyền thừa kế.